Tại sao Đàm Tùng Vận lại yêu Tỉnh Bách Nhiên đến thế? Nhưng tôi thực sự cảm thấy ấm lòng bởi họ. Bạn còn nhớ bộ phim truyền hình Quy Lộ do Đàm Tùng Vận và Tỉnh Bách Nhiên đóng chính kể câu chuyện về một cặp tình nhân gặp lại nhau ở trường trung học. Quế Yêu do Đàm Tùng Vận thủ vai và Lục Diên Thần do Tỉnh Bách Nhiên thủ vai là bạn học cấp 3. Không lâu sau khi quen nhau, họ có thai. Thật là một thỏa thuận ngọt ngào. Dù có cãi vã thế nào, chúng ta cũng không thể nhắc đến việc chia tay, và chúng ta sẽ ở bên nhau đến hết cuộc đời. Tuy nhiên, mối quan hệ của họ vẫn tan vỡ vì khoảng cách quá xa kéo dài 10 năm. 01. Quế Tiêu đã là học sinh giỏi từ khi còn học trung học và đã nỗ lực hết mình để lấy bằng tiến sĩ. Sau khi đi du học về, cô bắt đầu kinh doanh cùng bạn bè từ khi còn trẻ và sống một cuộc sống thịnh vượng và tự do. Cuộc sống ở Bắc Kinh, chỉ là cô ấy chưa bao giờ bắt đầu mối quan hệ mới. Sau khi chia tay với Lục Diên Thần, Lục Diên Thần là một học sinh trung học thể dục đăng ký vào Học viện Cảnh sát trong kỳ thi tuyển sinh đại học. Sau khi trúng tuyển, anh được phân công đến thành phố Chi Ninh, cách xa Bắc Kinh và trở thành cảnh sát EOD. Đang yêu xa, và tính chất công việc của anh không chỉ là bảo mật, chưa có quy định nào cả. 10 ngày rưỡi không có tin tức gì là chuyện bình thường. Với tư cách là bạn gái Quế Tiêu của anh, mặc dù cô đã chuẩn bị cho việc này nhưng khi đối mặt với giai đoạn đau khổ do bố mẹ ly hôn, cô vẫn muốn được bạn trai an ủi. Nhưng cuộc điện thoại của anh không bao giờ được thực hiện. Quế Tiêu cảm thấy bực bội và mất bình tĩnh mỗi ngày vì cường độ làm việc căng thẳng. Anh nói chuyện điện thoại với Quế Tiêu rất ít, từ việc kiên nhẫn an ủi bạn gái lúc đầu cho đến sự thiếu kiên nhẫn sau đó. Quế Tiêu cảm thấy rằng cô đã tìm được một người bạn trai chỉ trên danh nghĩa, và cô đã chia tay cô vì lý do đó. Sự tức giận, cô vốn tưởng rằng Lục Yên Thần sẽ dỗ dành cô như trước, nhưng lần này Lục Yên Thần kiêu ngạo đã đồng ý. Mặc dù cực kỳ không muốn bỏ cuộc và bật khóc, nhưng anh vẫn không nói một lời nào để giữ cô lại, có thể vì còn quá trẻ, hoặc có thể chính khoảng cách đã khiến cả hai cảm thấy bất an nên hai người còn yêu nhau đã chia tay như thế này. Khi đó, họ không ngờ rằng nỗi đau chia tay sẽ lớn hơn rất nhiều so với nỗi đau nhớ nhau. Họ cũng từng nghĩ rằng sau này họ sẽ yêu một người khác, thậm chí không nghĩ đến việc làm quen với bất kỳ ai khác. 02. Lục Diên Thần do Tỉnh Bách Nhiên thủ vai luôn là người nói nhiều. Với Quế Tiêu, anh ấy có thể nói là trân trọng lời nói của mình như vàng. Anh ấy không có nụ cười trên môi và gần giống như một khối băng, nhưng anh ấy là một người như vậy, lạnh ở bên ngoài và nóng ở bên trong. Gia đình quê hương của anh rất tồi tệ. Cha anh là một người đàn ông bất tài, mẹ anh đã đưa anh và em gái đi lấy chồng khác. Cha Dượng là một người đàn ông tốt và dành cho hai anh chị em một tình yêu thương sâu sắc của người cha, nhưng ông lại mất quá sớm. Mối quan hệ giữa con người là định mệnh hoặc là cái ác. Sau cái chết của cha Dượng, mẹ của Lục Diên Thần đã đưa anh, chị gái và em gái cùng cha khác mẹ của anh tái hôn với cha ruột của anh. Người cha cũng sinh ra một người anh em cùng cha khác mẹ với một người phụ nữ khác cho Lục Diên Thần, tạo thành một gia đình phức tạp gồm 6 người. Việc cha đánh đập, mắng mỏ anh chị em và việc ông không thích mẹ của họ xảy ra hàng ngày. Lục Diên Thần không cảm thấy yêu thương trong một gia đình như vậy mà càng thờ ơ và ghét bỏ. Gặp gỡ Quỳ Hiểu đã trở thành hơi ấm duy nhất trong cuộc đời anh. Sau nhiều năm đoàn tù, anh nói, dù em có hóa thành tro bụi anh vẫn nhận ra. Bạn có thể biết cuộc chia tay đã mang đến cho anh ấy một cú sốc lớn như thế nào. Mạc Ngôn nói, người dễ dàng thờ ơ với tình cảm, một khi đã xúc động, đất trời sẽ vỡ vụn, núi non sẽ sụp đổ, thiêu rụi người mình yêu cũng sẽ bị thiêu rụi. Ngọn lửa cuồng nộ cho đến khi anh ta muốn chết. Lục Diên Thần và Quế Tiêu đều thuộc loại này. 10 năm sau khi chia tay, họ vẫn cô đơn. Lúc đó họ mới nhận ra rằng nhau đã bước vào cuộc đời họ và không thể chia tay được nữa. Quế Tiêu mượn một chuyến đi đến Chi Ninh, thành phố nơi Lục Diên Thần làm việc. Cô gọi điện để nhờ anh giúp đỡ. Mặc dù trong suốt quá trình,
cả hai đều lịch sự và xa cách, nhưng Lục Diên Thần thậm chí còn không thèm nhìn Quế Tiêu. Và khuôn mặt anh lạnh lùng hơn, dù vậy, vẫn khó giấu được niềm vui và sự mong đợi trong lòng. Lục Diên Thần nhờ Quế Tiêu giúp con của đồng đội chuyển đến trường khác. Quế Tiêu cũng đồng ý mà không nói gì. Bất cứ ai tinh mắt đều biết Quế Tiêu đã làm điều này vì Lục Diên Thần. 03 Sau khi quay lại với nhau, Lục Diên Thần đã thay đổi thái độ thờ ơ trước đây và trở thành người bạn trai ấm áp nhất. Anh ấy đã chứng tỏ khía cạnh cứng rắn và dịu dàng của mình bằng hành động, khiến đôi môi hạnh phúc của Quế Tiêu bất giác nhếch lên. Lục Diên Thần dường như không có vấn đề gì có thể gây rắc rối cho anh ấy. Trong công việc, anh ấy là một cảnh sát giỏi, được cấp trên đánh giá cao và đã lập được nhiều chiến công. Anh ấy cũng là một thành viên trong đội đường được cấp dưới ủng hộ. Có thể nấu ăn, sửa xe, lắp đặt camera. Để cho Quy Hiểu ngủ thêm một chút, anh nhẹ nhàng đứng dậy khi có thời gian ra ngoài mua nguyên liệu cho Quy Hiểu làm bữa sáng. Nếu không có thời gian, anh cũng sẽ mua món bánh bao thịt yêu thích của cô và đặt chúng lên bàn ăn, để lại lời nhắn ấm áp. Quế Tiêu cũng cố gắng hết sức để bảo vệ Lục Diên Thần. Cha cô không đồng ý cho cô kết hôn với Lục Diên Thần, nhiều lần đề nghị gặp cha cô, nhưng Quế Tiêu không đồng ý. Lục Yên Thần hỏi tại sao? Quế Tiêu nói, tôi không thể để bạn tức giận, và tôi không thể để bạn phải chịu bất công dù là nhỏ nhất. Từ giờ trở đi, tôi là người duy nhất có thể bắt nạt bạn nếu có ai khác làm bạn tức giận. Sẽ chiến đấu với chúng tận răng. Còn lời nào ngọt ngào, cảm động và ấm áp hơn thế này không? Gia đình ban đầu của Lục Diên Thần thật tồi tệ, anh cũng cố gắng hết sức để bảo vệ Quế Tiêu khỏi bị ngược đãi và tổn hại như vậy. Hai người đã liều mạng để bảo vệ lẫn nhau, ngoại lực nào có thể chia cắt họ được. Trạng thái cao nhất của tình yêu là nỗi đau. Đây là hình thức đẹp nhất của tình yêu. Quế Tiêu nói rằng cô rất hối hận vì hai người đã bỏ lỡ 10 năm và suốt đời không thể xa nhau. Cô cũng biết làm vợ cảnh sát cần có sự bao dung và bao dung hơn người thường. Thậm chí, cô còn phải chuẩn bị tinh thần cho nguy cơ người yêu chết vì đất nước bất cứ lúc nào. Cô cho biết, làm vợ cảnh sát không dễ chút nào. Một nửa phải cống hiến cho đất nước nhưng cũng đáng. Mặc dù The Return là một bộ phim thần tượng nhưng nó cho chúng ta thấy được sự gian khổ và lòng vị tha của một nghề vĩ đại, đồng thời cũng thấy được quyết tâm vượt qua nhiều khó khăn và vững vàng bảo vệ lẫn nhau của họ. Tình yêu đẹp đẽ và sự cống hiến cho đất nước đều được thể hiện trọn vẹn trong bộ phim này, dù không có thăng trầm trong câu chuyện nhưng cốt truyện cô đọng, cảm động và ấm áp.